Thú thật với mọi người, lúc mà mình xem cái hình em lo này trên mạng thì mình cứ nghĩ nó giả giả mà nó fake sao á. Nhưng mà hãng JBL đã thật sự cho ra mắt cái màu trắng của em lo JBL Party Box này. Và hôm nay cùng mình đập hộp xem thử em này trên mạng và em này ngoài đời có khác gì nhau không ha. Đó chính là cái mặt trước của em lo này nha mọi người. Thì tay em này sẽ là Party Box tay 320. Và bên này có một cái tem nhỏ để chứng nhận được cái việc là em lo này của JBL đang thuộc top bestseller của bên hãng. Rồi ở đây là bên trong nha mọi người, bọc xốp rất là cẩn thận ha. Thì đầy đủ phụ kiện của hộp sẽ bao gồm thêm một cái em hộp cạc tông giấy này nữa nha mọi người. Ở bên trong này thì chúng ta sẽ có sách hướng dẫn sử dụng và một cái dây sạc, dây cáp. Đây, sách hướng dẫn sử dụng. Chúng ta sẽ có những cái dây. Một cái dây sạc pin màu trắng luôn nha mọi người. Ui chưa gì mà đã thấy xinh rồi á. Tiếp theo là một cái dây cáp khác cũng màu trắng luôn. Và cuối cùng cũng là một cái dây cáp khác mọi người ơi. Một cái loa nhưng mà hãng cho tặng 3 cái dây luôn á. Bây giờ sẽ tới phần em lo này ha. Một lớp xốp, 2 lớp xốp. Ta-da! Ui trời ơi, nó xinh lắm mọi người ơi, nó xinh điên luôn đấy. Đúng là trên mạng nó xinh 10 thì ở ngoài nó phải xinh 100 điểm. 100 điểm không có nhưng. Đây, em logo của hãng này nha mọi người. Cực kỳ nổi bật với lại cái viền bên trong màu cam như thế này. Rồi, bây giờ cùng mình sẽ lấy full cái lo ra để mình đi review chi tiết nha. Ta-da! Và em lo đây rồi mọi người ơi. Nó nhỏ, nó xinh, nó độc đáo nhưng mà quan trọng là nó rất mạnh mẽ nha. Chiều cao của em này thì chỉ tầm tới đây của mình thôi. Mình nghĩ cái em lo này đặt ở ngoài trời hay trong nhà gì nó cũng rất là hợp lý. Và đặc biệt thì em lo này mình cũng đã review ở những video trước về cái phiên bản màu đen rồi. Cho nên trong video này mình sẽ đi sơ qua những cái tính năng nổi bật nhất của em này, cũng như là đi tổng quan về bên ngoài ngoại hình của lo cho mọi người xem ha. Thì em lo này tổng thể sẽ là màu trắng nhưng sẽ có một số chi tiết nó sẽ được ánh lên màu cam vô cùng là độc đáo. Như cái phần logo này nè, đó, mọi người thấy không? Màu trắng, viền bên ngoài kim loại nhưng mà bên trong nó vẫn có cái màu cam nhất định. Toàn bộ cái e căng này cũng sẽ là màu trắng luôn nha mọi người. Mọi người vẫn có thể dễ dàng quan sát được cái hệ thống của lo bên trong. Và như em Party Box màu đen thì em này cái hệ thống của lo, cái hệ thống đèn led ở ngay phần này vẫn rất là sặc sỡ và rõ nét để mọi người có thể bật lo lên, bật cái hệ thống đèn led lên và cùng nhún nhảy theo cái điệp nhạc. Ok, tiếp theo là cái phần tay cầm này đây. Mình rất thích, mình cực kỳ thích luôn á. Đó mọi người thấy không? Nó màu cam nhưng mà nó ombre xuống dưới cái thân này sẽ là màu trắng lại nè mọi người. Đó, mọi người thấy không? Như một cái vali vậy á. Thì cái điểm cộng của em này nó sẽ giúp cho cái lo nó được di chuyển một cách dễ dàng hơn. Tại vì ở phía dưới cũng sẽ tích hợp thêm một cái bánh xe màu cam vô cùng nổi bật để mọi người có thể thoải mái xách đi đâu cũng được, kéo đi đâu cũng được. Ngày hôm nay mọi người để góc bên này, ngày mai mọi người để góc khác vẫn rất là thuận tiện ha. Đó, ui nó xinh lắm luôn ấy. Rồi tiếp theo mình sẽ cho mọi người xem những cái chi tiết khác của loa. Đây ở phần này cái hộp, hai cái phần này chính là cái hộp sạc cũng như là cái hộp cổng kết nối của em loa nha mọi người. Đây còn siêu luôn nè. Đây chính là cái hộp cổng kết nối của em loa. Đó, nó cũng màu trắng luôn á mọi người ơi, nó xinh lắm. Đây mọi người vẫn sẽ có những cái nút cơ bản kết nối giữa micro và thêm một cái guitar hoặc là cái cổng USB, cổng jack 3.5 vân vân để mọi người mở rộng được thêm nhiều tính năng kết nối của em lo này. Và đây là chính là cái hộp sạc nha mọi người. Đây, cũng màu trắng màu cam luôn ha, vô cùng nổi bật. Đây sẽ là cái thoát khí và đây là nơi để mọi người gắm sạc vào cho em này. Đó. Và bây giờ mình sẽ zoom cận cảnh vào cho mọi người thấy được cái mặt trên của em loa. Đây chính là cái mặt trên của em loa. Thì cái mặt này nó vẫn tương đồng và nó vẫn có đầy đủ những cái nút của những cái dòng JBL Party Box khác. Và đặc biệt ở chỗ này thì chúng ta sẽ có một cái khe để mọi người đựng điện thoại lên đây. Mọi người dựng điện thoại ở đây để mà xem lời hoặc là hát nhạc các kiểu ha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái bảng điều khiển. Phần này thì đây chính là cái bảng điều khiển về micro nha mọi người. Mọi người cắm micro kết nối với em loa này thì mọi người sẽ điều chỉnh được những cái thông số như là âm lượng nè,
phần bass này, phần trap và phần echo, giúp cái micro nó hợp giọng với người đang hát và nó sẽ giúp cả bài hát hay hơn. Còn cái ô này chỉ là cái hiệu ứng âm thanh thôi mọi người. Ví dụ như là mọi người đang tổ chức một bữa tiệc nhưng mà mọi người không có DJ hoặc náo thì mọi người có thể sử dụng những cái phím tắt này để mọi người chèn thêm cái hiệu ứng của bữa tiệc. Mình ví dụ như ha, bấm cái nút này thì nó sẽ là Let's Party. Đó, còn bấm cái nút like này sẽ là. Còn cái nút này thì là hiệu ứng âm thanh trà đĩa của DJ với mọi người. Đó, vậy thôi. Những cái phím tắt này sẽ giúp cho cái bữa tiệc của mọi người có thêm phần sống động vì có những cái hiệu ứng âm thanh cũng khá là lạ. Tiếp theo, ô này chính là cái phần chính để mọi người có thể điều khiển và kết nối loa. Thì chúng ta sẽ có cái nút nguồn, mọi người bấm vào đây một lần thôi nha. Đó, chưa gì mà nó đã sáng đèn vô cùng đẹp luôn á. Sau khi mọi người bật nguồn lên thì mọi người kết nối Bluetooth. Đặc biệt cái em loa bật Box 320 này sẽ có cái nút tùy chỉnh là Auracast để mọi người có thể kết nối thêm được rất nhiều loa JBL khác nhau, mở rộng hơn cái âm lượng, mở rộng hơn cái phần sôi động của một bữa tiệc. Hoặc là mọi người có thể nhấn vào Bass Boost để cái phần âm bass của bài hát nó được tăng cường, nó được âm sâu hơn. Ở đây là chúng ta sẽ có nút điều chỉnh độ sáng của đèn ha. Đây, những cái chế độ màu khác nhau thì mọi người chọn vào đây ha. Còn bên này thì sẽ điều chỉnh được cái âm lượng của một bài hát. Và cái nút này thì mọi người ấn vô thì mọi người sẽ dừng hoặc là phát nhạc. Đó, đó chính là tổng quan về cái phần mặt trên của em loa. Bây giờ mình sẽ cho mọi người coi cái phần hệ thống đèn LED của em này nha. Như lúc nãy mình giới thiệu thì trên cái mặt điều khiển của em loa sẽ có một cái nút để mọi người tùy chỉnh được và mọi người chọn được nhiều cái chế độ màu khác nhau. Thì bây giờ mình xoay nè, mọi người có thấy những cái màu, những cái đèn, những cái vòng tròn đèn LED trên cái loa này nó thay đổi không? Đó. Đây là thay đổi theo cái ý muốn của mình nha. Còn khi mà mọi người kết nối với nhạc thì cái hệ thống đèn LED này nó sẽ tự động sập sình theo cái nhịp nhạc. Ví dụ nhịp nhạc đó có nhịp bass mạnh mẽ thì em loa này cũng sẽ nhấp nháy lên, giúp cho bữa tiệc cảm thấy sôi động hơn và nó chân thật hơn. Đó. Em này nói riêng và những dòng bật Box khác của JBL nói chung thì đều có một cái hệ thống đèn LED vô cùng ấn tượng và độc đáo. Cho nên mình nghĩ là mua em này về không chỉ để nghe nhạc mà còn là một cái vật decor trong phòng rất là đẹp. Đó, đẹp không mọi người? Rồi, ok. Bây giờ mình sẽ đi lượt sơ qua những cái tính năng nổi bật của em này ha. Rồi, ưu điểm nổi bật đầu tiên đó chính là em này sở hữu cái hệ thống loa vô cùng khủng. Cụ thể là sẽ có 2 củ loa bass 165mm và 2 củ loa trap 25mm. Cái hệ thống củ loa này sẽ giúp cho cái phần âm thanh của mọi người nó trở nên nó sống động, nó khủng hơn, nó bass to hơn và chơi được nhiều thể loại nhạc khác nhau. Mọi người nghe nhạc chill cũng được, mọi người nghe nhạc sập sình cũng được, em này vẫn căng hết. Tiếp theo là về phần công suất thì em này sẽ đem đến một cái công suất là 160W. Có nghĩa là mọi người nghe cái tên là mọi người cũng biết rồi đó, em này là bật Box mà rất phù hợp với những cái không gian rộng lớn, những cái bữa tiệc rộng. Thì với công suất này sẽ giúp cho mọi người chơi được cái phần âm thanh nó bùng nổ hơn. Mọi người trong bữa tiệc đều có thể nghe rõ được phần âm thanh, âm nhạc. Nói chung là về phần âm thanh tụi em này thì quá là xuất sắc rồi. Mọi người mà nghe trực tiếp ở bên ngoài thì mọi người mới thấy được cái độ khủng của cái âm bass nó ra sao. Thì em này được tích hợp thêm một cái chuẩn trong nước là IPX4, có nghĩa là mọi người vẫn có thể để nước tạt vào nhà em này mà em này vẫn không hề hấn gì nha. Ví dụ mọi người tổ chức bữa tiệc ở ngoài hồ bơi chẳng hạn, dù nước ở hồ bơi có văng lên loa thì cũng sẽ không gây ảnh hưởng loa. Hoặc là mọi người ở tiệc tùng, mọi người đang uống cocktail, mọi người đang uống rượu mà lỡ tay đổ nước vào thì loa này cũng không hề hấn gì và cũng không ảnh hưởng ha. Tiếp theo là về thời lượng pin thì em này sẽ cho được thời lượng pin lên đến 18 giờ đồng hồ, đủ để em loa này chơi tốt ở bất kỳ bữa tiệc nào mà không gây gián đoạn làm mất hứng cuộc vui. Ngoài những cái chế độ kết nối mà mình đã review lần trước như là kết nối qua Bluetooth hoặc là kết nối qua dây, kết nối thêm micro hoặc là guitar thì em này còn có thể kết nối được đa loa khác với cái chế độ với tính năng là Auracast hoặc là Party Boost, giúp mọi người kết nối thêm được một cái em loa Party Box khác hoặc là những cái dòng khác của JBL thì để nó tăng được thêm cái âm lượng của cái bài hát đó. Ok, và đó là phần tổng quan nhanh về em loa JBL Party Box 320 này. Thì em này vốn dĩ nó đã chơi nhạc rất là tốt rồi, nó đã rất là sâu động, phù hợp với tất cả các bữa tiệc hoặc là để ở trong nhà hát karaoke hoặc là nghe nhạc chill chill, xem phim gì cũng tốt được hết. Nhưng mà em này cái màu phiên bản màu trắng này nó không chỉ vừa hay mà nó còn vừa đẹp nữa mọi người. Mọi người chỉ cần nhìn ở ngoài là mọi người yêu từ cái nhìn đầu tiên luôn á. Và bây giờ thì mình cũng sẽ bật thử một cái bài hát remix để mọi người xem thử cái chất lượng âm thanh khi nghe nhạc bằng cái JBL Party Box 320 này nó có xuất sắc không ha.
Anh còn những thiếu sót, anh cố gắng để hoàn thiện hơn. Anh còn biết thiệt hơn, chuyện nhỏ có sao không thành được. Không thể nào chỉ thôi, anh cần ta hơn lần đôi. Mình về phương trời hơn, cuộc đời sai sắp nó. Còn chỉ là mưa rơi, còn anh yêu làm gì nữa. Người cùng đều như nước, trời cao thôi em đổ mưa. Và không thể nói nữa, đau thương nằm trong tay đưa. Tình của anh tan rơi, như là nước tay trên cầu lửa. Ta từ đây trong thế, dừng chân ai một hỏi đến. Em dừng lại đâu nhé, ta biết phút như chiều đến. Nơi này đâu anh đến, em mong anh sẽ đến đi. Mình sẽ sang đây, để em sống một ngày đời. Người sẽ đến đi, người sẽ đến đi, người sẽ đến đi. Hạnh phúc để em sống, người sẽ đến đi, người sẽ đến đi, người sẽ đến đi. Nếu như bạn là một người vừa thích nghe nhạc mà vừa yêu cái đẹp thì tất nhiên bạn sẽ không thể nào bỏ qua được cái em JBL Party Box 320 màu trắng này. Ghé ngay đến Anh Đức Digital để sở hữu loa một cách nhanh nhất cũng như là với giá tốt nhất nha. Tạm biệt mọi người.